Múc bang anh em ơi. Hôm nay là có bánh cuốn này, giò này, thịt nướng này. Đây là thịt lợn mỡ nướng, ba chỉ nướng nữa. Bánh cuốn. Thử miếng bánh cuốn trước nha anh em nhé. Lâu lắm không ăn bánh cuốn rồi. Ừm, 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 ngon. Làm một cái nhúng đẫm nha anh em nhé. Mời anh em nhé. Ừm, ừm. Chúc cả nhà ngon miệng nhá.